Tony xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay Tony muốn chia sẻ một cái chủ đề cũng thú vị. Người Việt Nam sống ở nước ngoài khi mà về Việt Nam nghỉ dưỡng hay là nghỉ hưu có hợp hay là không? Và trong lúc chia sẻ thì Tony muốn lồng cái cảnh hành trình đi cruise ship từ Miami, Florida đến Bahamas. Như bà con thấy ở phía sau cái chuyến cruise ship này vui và nhộn nhịp lắm. Cái giá thì nó rẻ bất ngờ lắm. Nếu mà mình biết cách mua vé một tuần lễ ăn uống miễn phí, giải trí đủ kiểu mà chỉ tốn khoảng vài trăm đô la thôi. Tony sẽ lồng cái cảnh đẹp và những cái khoảnh khắc trên tàu để bà con vừa nghe vừa xem cho nó sinh động lên hơn nhé. Về Việt Nam nghỉ dưỡng hay là nghỉ hưu, vì sao có người về vài tháng rồi lại quay về Mỹ, nhưng cũng có người quyết định ở lại lâu dài? Vậy cái lý do là sao? Tại sao có cái sự khác biệt như vậy? Ở Việt Nam có gì hấp dẫn và ở Mỹ có gì thú vị mà nhiều người chọn sống lâu dài? Rồi còn cái chuyện sức khỏe, y tế, rồi con cái, tình cảm gia đình, tất cả nó sẽ ảnh hưởng đến cái quyết định của nhiều người. Mỗi người có cái sự lựa chọn riêng, nhưng cái điều quan trọng nhất là làm sao để mà mình sống an tâm và hạnh phúc. Đầu tiên Tony chia ra vài cái nhóm. Người trẻ đó từ 40 đến 60, rồi cái nhóm lớn tuổi hơn là trên 60 tuổi nhưng mà khỏe mạnh, và cái nhóm trên 60 tuổi nhưng mà phải uống thuốc hàng ngày. Tại vì Tony quen rất là nhiều anh chị cô chú Việt kiều về Việt Nam trong cái thời gian mà Tony sống ở đây hơn 2 năm. Tony thấy hầu hết cô chú về Việt Nam nghỉ dưỡng lâu dài thường là những người trên 60 tuổi, có thể là trên 63 tuổi, có tiền hưu trí, nhưng mà họ rất là khỏe mạnh. Hầu hết là không có bị những cái căn bệnh nền, không bệnh gì hết, không có bị cao huyết áp, không bị tiểu đường, không bệnh tim. Nói chung là họ giữ sức khỏe thật sự hay. Nhìn 60 mấy tuổi mà vẫn khỏe mạnh, minh mẫn lắm, đi đứng thoải mái. Tony có nhiều bạn như vậy, thật là ngưỡng mộ họ luôn. Có nhiều người 70, 73 tuổi mà không bệnh nền gì hết, khỏe mạnh thật sự. Ngưỡng mộ mấy cô chú lớn tuổi như vậy luôn. Và một cái nhóm thứ hai là trẻ tuổi, khoảng chừng 40, 40 mấy, 50, năm mấy tuổi. Họ cũng về Việt Nam sống lâu dài. Thì cũng có người về khoảng 5-6 tháng ở Việt Nam, rồi sau đó 5-6 tháng ở Mỹ. Thì những người này là những người rất là giỏi. Họ sang Mỹ họ còn nhỏ, 10 mấy, 20 tuổi, 20 mấy tuổi cũng có. Rồi họ đi làm ăn khoảng 10 mấy, 20 năm thôi mà họ làm giàu ở bên Mỹ luôn. Họ có tiền này nọ, có cái đầu óc kinh doanh nhạy bén lắm. Có người chỉ ở Mỹ 10 mấy, 20 năm mà họ biết cái cách làm ăn hay sao, mà họ trúng bất động sản. Rồi cái lúc mà cái thời bất động sản ở Mỹ nó xuống thấp rồi họ mua, rồi họ bán, flip flop hay gì đó, rồi cho thuê, rồi kiếm rất là nhiều tiền. Họ có người thì cũng làm chủ tiệm nail, tiệm phở, kinh doanh online, rồi tích lũy một cái số vốn rất là lớn. Rồi họ đem tiền đó đầu tư vào cổ phiếu, stock, hoặc là để vào money market, mua nhà cho thuê, tạo cái nguồn thu nhập ổn định hàng tháng. Nhiều người mới chỉ có 40, 42 tuổi mà họ không cần phải làm việc nữa. Họ dư sức sống thoải mái bằng cái tiền lãi, tiền lời, tiền cho thuê nhà, kinh doanh ở Mỹ. Vậy là họ chọn về Việt Nam sống để mà vui, gần gũi gia đình, gần gũi của Việt Nam. Vì họ không có cần phải làm việc nữa. Nhưng mà có người thì cũng về Việt Nam mở những cái công việc như là quán cà phê, quán ăn nhỏ nhỏ, không phải để mà kiếm tiền là chính, mà tạo cái niềm vui mỗi ngày. Những người này khi mà về Việt Nam thì khác hẳn với những cô chú lớn tuổi. Những người này thì họ khỏe mạnh lắm, sung sức, không có bệnh nền, không bệnh hoạn gì cả. Họ còn dấn thân vào những cái hoạt động khác, giao lưu kết nối bạn bè, mở rộng kinh doanh, hoặc là đơn giản đi du lịch khắp nơi trong nước. Nói chung là họ có tiền, vừa có tiền rồi vừa có sức khỏe, vừa có trải nghiệm. Cho nên cuộc sống ở Việt Nam của họ khá là nhẹ nhàng, phong phú và thú vị lắm.
Có một số người còn về Việt Nam còn về cái chuyện tình cảm nữa. Có người về đây gặp được người bạn gái, bạn đời mới, nhỏ tuổi lắm rồi gắn bó luôn. Tình yêu cũng là một trong những cái lý do mà họ quyết định ở lại Việt Nam lâu dài. Tuy nhiên không phải ai cũng ở lâu. Tôi đi để ý có nhiều người về đây mới được có 1-2 tháng là phải quay về Mỹ. Lý do cũng dễ hiểu lắm. Cái thứ nhất là cái vấn đề sức khỏe. Nhiều cô chú lớn tuổi mỗi ngày là phải uống mấy viên thuốc cao huyết áp, thuốc tiểu đường, thuốc tim mạch, đủ thứ hết. Tony thì, ở Mỹ thì họ quen với lại cái hệ thống y tế rõ ràng, quen bác sĩ gia đình, thuốc men đầy đủ. Còn về Việt Nam thì có nhiều người họ không có cảm thấy an tâm, không có niềm tin vào cái hệ thống y tế Việt Nam vì họ chưa có quen được. Ở lâu thì họ sẽ sợ này nọ, nếu mà có chuyện gì thì không biết xoay sở ra sao. Cho nên sống lâu thì họ không có yên tâm. Họ chỉ ở Việt Nam 1-2 tháng rồi họ quay lại Mỹ. Nói gì thì nói, sống lâu dài ở Việt Nam hay ở Mỹ cũng đều có cái hay và cái chưa có được hoàn hảo lắm. Nhiều người khi mà về Việt Nam thì họ thích lắm, nhất là ở những cái thành phố lớn như là Sài Gòn, Hà Nội, Đà Nẵng. Bởi vì không khí ở đây luôn nhộn nhịp, đông vui, lúc nào cũng có bạn bè rồi hàng xóm, quán xá mở cửa tới khuya. Ra đường thì thấy người đông đúc, rồi có cái cảm giác như là mình được sống trong một cái xã hội lúc nào cũng chuyển động hết. Có cái sức sống riêng và nhiều người cảm thấy như mình trẻ lại, vui vẻ hơn. Trong khi đó thì cuộc sống ở Mỹ hoàn toàn ngược lại. Hầu hết các tiểu bang đều nó yên lặng quá, không phải là buồn, nhưng mà Tony có thể gọi đó là cái sự thanh bình quá, yên tĩnh quá. Nhà cửa cách xa nhau, rồi hàng xóm có khi lâu lâu mới gặp nhau, chào nhau một tiếng, không có giao lưu hàng xóm gì hết. Đường xá thì rộng rãi, rồi xe cộ thì nó cũng chạy, rồi không có tiếng còi xe, không tiếng ồn. Nói chung mọi thứ ở Mỹ nó yên tĩnh quá, nó thanh bình quá. Nhiều người thì thích cái sự thanh bình đó vì giúp họ sống một cuộc sống nhẹ nhàng. Nhưng mà cũng có nhiều người thấy cái sự thanh bình đó lại làm cho họ buồn. Nhất là khi mà về lớn tuổi rồi, con cái đi làm xa, nhà cửa thì rộng rãi, mà chỉ có một mình rồi lui thủi ở trong một cái căn nhà lớn như vậy. Nhìn ra ngoài cửa thì vắng tanh, nhiều khi còn nghe những cái tiếng gió rít ở bên ngoài cửa sổ. Ở những cái tiểu bang lạnh tuyết rơi mùa đông lạnh lẽo, rồi nhìn ra ngoài thì không có một người đi bộ, cho nên họ cảm thấy nhớ Việt Nam. Và họ cảm thấy Việt Nam là cái nơi người ta thích hơn vì cái sự nhộn nhịp. Thật ra có người chọn ở Mỹ vì cái sự thanh bình, có người chọn ở Việt Nam vì cái nhộn nhịp, cái sự nhộn nhịp ở Việt Nam, rồi bạn bè, rồi ký ức tuổi thơ này nọ. Tùy vào mỗi người thôi. Nhưng mà ở lâu dài ở Việt Nam thì cũng có những cái góc khuất, những thứ mà chưa có được hoàn chỉnh lắm. Không phải ở Việt Nam lúc nào cũng là màu hồng, nó có nhiều cái khó khăn, nhiều cái mặt trái, nhiều cái điểm chưa được hoàn hảo. Nếu mà mình chưa trải nghiệm ở đây thì mình chưa có cảm nhận được đâu. Đầu tiên, Tony có chia sẻ ở cái video trước là Tony thấy là giấy tờ, thủ tục hành chính, ai mà từng đi làm giấy tờ ở Việt Nam thì biết rồi, nhiều khi chỉ là một cái giấy xác nhận thôi mà đi tới đi lui hết ngày này qua ngày khác. Nó không phải lúc nào cũng nhanh gọn như ở bên Mỹ. Ở Mỹ thì mình chỉ cần lên mạng là làm được hầu như tất cả giấy tờ. Còn ở Việt Nam đôi lúc nó rất là rườm rà, có khi cần phải cái sự quen biết thì mới được giải quyết nhanh chóng. Rồi cái vấn đề y tế, bảo hiểm ở Việt Nam cũng vậy. Bệnh viện tư thì rất là tốt nha. Ở Việt Nam, bệnh viện tư nhanh chóng và tốt, nhưng mà chi phí cao. Và mình không có dùng cái bảo hiểm ở bên Mỹ ở Việt Nam được. Mà nếu mà mình không có chỗ quen biết, không có quen biết bác sĩ, không quen hệ thống, thì mình
đi cái bệnh viện công ở Việt Nam thì nó đông đúc, có cảm giác như khó chịu lắm, chờ đợi hàng giờ. Nhiều người mà quen cái hệ thống y tế bên Mỹ rồi thì khi về Việt Nam á, mình cảm thấy như bứt rứt khó chịu, không có quen được, không có đủ tự tin. Đó là một trong những lý do mà nhiều người không có dám ở Việt Nam khi mà họ bị cái bệnh nền nào đó. Có vài người á, xem kênh của Tony á, chia sẻ bình luận như thế này nè. Có người nói như thế này: trời ơi Tony ơi, coi chừng ở Việt Nam á, tối mà đang ngủ á, công an họ vào làm phiền kiếm chuyện gây gổ này nọ. Tony chia sẻ như thế này: đó là cái nỗi lo hơi quá. Đừng có lo lắng quá bà con ơi. Bản thân Tony sống ở Việt Nam hơn 2 năm, chưa bao giờ Tony bị cái chuyện đó nha. Việt Nam thì cũng có cái luật pháp của Việt Nam, chứ không phải ai muốn vô nhà mình là vô đâu. Nếu mình sống đàng hoàng, có giấy tờ đầy đủ, không vi phạm gì hết thì không ai làm phiền mình đâu. Cho nên nhiều khi quý vị mấy chục năm chưa về Việt Nam rồi nghe đồn này nọ rồi lo sợ, chứ thật ra nó không hẳn như vậy đâu. Tôi đi chia sẻ thêm về cái chuyện mà bà con về Việt Nam sống lâu dài không phải là cái quyết định riêng của mình, mà đôi khi nó còn liên quan đến con cái, gia đình ở bên Mỹ nữa. Tôi đi nói ở bên Mỹ vì tôi sống ở bên Mỹ, nhưng mà bà con sống ở các nước khác cũng vậy: Pháp, Úc, Đức, Canada, UK, bên Anh Quốc này nó cũng vậy. Nhiều cô chú lớn tuổi nói thẳng với Tony đó là tôi thích về Việt Nam sống hơn, vui vẻ, gần gũi, dễ hòa đồng. Nhưng mà con cái ở bên Mỹ thì lại không đồng ý. Tụi nhỏ nó sợ về Việt Nam, nhất là cái chuyện sức khỏe. Nó nói là lỡ mà ba mẹ bệnh đột xuất không có ai bên cạnh thì làm sao. Rồi tụi nó lại chưa có tin tưởng lắm vào cái hệ thống y tế ở Việt Nam. Thành ra khuyên ba mẹ hoài: ba mẹ ở Mỹ đi cho tụi con an toàn, bên đây có Medicare, có bệnh viện gần nhà và nó quen cái hệ thống bệnh viện bên Mỹ hơn. Thì cho nên nhiều khi cha mẹ về Việt Nam ở vài tháng thôi cho thỏa cái nỗi nhớ quê nhà, nhưng mà rồi bay về Mỹ, cứ bay qua bay lại như vậy. Có nhiều người thì giằng co lắm, một bên thì nhớ quê hương, muốn được sống trong cái không khí nhộn nhịp ở Việt Nam, gần gũi với bà con chòm xóm, gần gũi với cái kỷ niệm, ký ức ngày xưa. Một bên thì con cái níu kéo, sợ cha mẹ gặp chuyện rồi không ai lo. Thực tế thì ở Mỹ có thể cuộc sống nó yên tĩnh, nó an toàn, đầy đủ y tế, nhưng nhiều khi mình có cảm giác cô đơn. Còn ở Việt Nam thì ngược lại, lúc nào cũng có người trò chuyện, đi đâu cũng có bạn bè, nhưng y tế và cái phúc lợi khác thì không bằng. Vậy nên cái quyết định ở đâu sống lâu dài không chỉ là cái câu chuyện cá nhân, mà còn là cả một cái bài toán gia đình. Nhưng mà bà con cô chú ơi, mỗi người sẽ có một cái lựa chọn riêng, không có đúng hay sai. Quan trọng nhất là mình chọn được cái nơi mà mình cảm thấy an tâm và hạnh phúc nhất. Hồi trẻ đó thì mình lo đi làm cật lực để mà kiếm tiền. Lúc đó cái nhu cầu vật chất là cần thiết. Có tiền mới lo cho gia đình được, mới xây dựng được sự nghiệp. Nhưng khi mà mình lớn tuổi rồi thì cái nhu cầu tinh thần mới là thứ quan trọng hơn. Lúc này mình cần cái sự bình an trong tâm hồn, cần cái tình cảm gia đình, cần có người bầu bạn trò chuyện, chia sẻ để cái cảm giác của mình được thoải mái hơn. Bởi vậy, sống ở đâu không quan trọng bằng cái việc mà mình thấy hạnh phúc ở đó. Và Tony tin rằng hai chữ hạnh phúc thật sự là do ở trong tim của mình mà ra. Hạnh phúc không nằm ở ngôi nhà to hay nhỏ, không nằm ở Mỹ hay ở Việt Nam, mà nằm ở cái cảm giác mình được yêu thương, được an tâm. Và hơn hết, hạnh phúc là nơi có người chờ ta trở về. Tony chỉ muốn chia sẻ như vậy thôi. Xin chúc quý vị và các bạn, bà con cô chú, anh chị thật nhiều sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt. Let's talk. Let's talk. Let's talk.